Kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến quý vị tác phẩm Người con lai và chiếc vỏ ốc. Cho đến khi cô Khanh đọc câu chuyện này, cô Khanh vẫn chưa biết tác giả là ai. Nếu quý vị nào nghe và biết tác giả, xin vui lòng cho cô Khanh biết để cô Khanh thêm vào. Bây giờ xin mời quý vị cùng lắng nghe. Bước vào tiệm Food to Go, tôi thoáng thấy một phụ nữ da đen mà tôi nghĩ ngay là người Mỹ đen hay Phi Châu, đứng trước quầy thức ăn dường như đang lựa chọn. Như thường lệ, tôi đứng đợi tới phiên mình, bỗng dưng nghe cô ta nói rõ ràng bằng tiếng Việt: "Bán cho tôi một phần cơm chiên nhỏ." Làm tôi ngạc nhiên quay lại nhìn, vì không ngờ cô ta nói tiếng Việt rành thế. Da cô này rất đen, đúng điệu là dân lai Mỹ đen chính hiệu. Khi tôi ra bàn ăn ngồi, cô gái bước đến rụt rè, chỉ vào chiếc ghế bên cạnh tôi và hỏi: "Tôi ngồi đây được không?" Tôi gật đầu. Trời Cali vào đông lành lạnh, ngồi gắp từng đĩa mì Nam Vang nóng mà nghe ấm cả lòng. Đang múc muỗng nước lèo thì chị da đen lên tiếng: "Trời lạnh quá, ăn cái này ngon lắm mà không chắc bụng." Tôi quay sang nhìn thì bắt gặp cô đen vừa đưa tay chỉ vào tô mì tôi đang ăn, vừa nói với ánh mắt có vẻ thèm thuồng. Chị đen nói với cái giọng chân chất nhà quê: "Cơm chiên nó hỏng ngon bằng, nhưng nó chắc cái bụng. Tôi mới khiêng đồ nặng nổi." Thấy ái ngại, tôi nói ngay: "Chị ăn không? Tôi kêu tặng chị một tô." Chị đen lắc đầu: "Giờ ăn không kịp đâu, trễ xe buýt là cả tiếng nữa mới có chuyến sau." Tôi hỏi: "Chị làm gì mà phải khiêng nặng?" Chị đáp: "Tôi lau chùi cầu tiêu, lau sàn nhà, chùi rửa hết tất cả các phòng, sắp xếp đồ đạc lại ngay ngắn, khiêng bàn ghế, nhiều bàn ghế nặng lắm, cái gì tôi cũng làm hết á. Để 10 giờ người ta vô thì mọi thứ phải sạch sẽ đâu đó." Rồi chị tiếp: "Tôi ở xa nên 7 giờ phải dậy rồi, đi xe buýt tới đây thì phải đổi xe buýt khác mới tới. Nhưng đói quá nên tôi phải xuống mua đồ ăn cho no cái bụng, rồi mới lấy tiếp xe buýt đi tiếp đến chỗ làm." Tôi cứ nghĩ chắc chị đen này đi làm thêm overtime ngày cuối tuần, nên tôi hỏi: "Chị làm thêm cuối tuần vậy, họ trả chị khá không?" Chị nói ngay: "Tôi đâu có lãnh lương, làm cho nhà thờ mà, cái này là tôi tự nguyện làm, tôi làm cho Chúa, mà tôi làm nhiều năm nay rồi." Vừa thấy tội nghiệp cho chị đen, tôi vừa thầm khâm phục chị đã có can đảm mà đứng chờ 2 chuyến xe buýt từ 7 giờ sáng ngày Chủ nhật, là lúc mà ai nấy đều đang ngon giấc với khí trời rất lạnh ở bên ngoài. Chị không những đã làm được điều phi thường đó, không có lương một cách vui vẻ, mà lại làm từ nhiều năm qua. Bỗng dưng tôi muốn làm quen. "Tên chị là gì? Mà tại sao chị lại tự nguyện làm công việc này từ bao lâu nay? Nhà thờ không có người nào phụ chị sao?" Thấy có người quan tâm, chị đen có vẻ xúc động. Nỗi xúc động mà tôi linh cảm như của một con người thường bị hất hủi bỏ rơi. Chị nói nhỏ lại: "Tôi tên Amy, là tên Mỹ đó, còn tên Việt Nam tôi không thích nó." "Chị có tên Việt Nam?" "Ừ, mà tôi ghét nó lắm." Tôi ngạc nhiên: "Tại sao chị lại ghét tên mình?" Chị đen im lặng và rồi chị kể bằng cái giọng quê mùa mộc mạc: "Khi má sinh ra tôi thì mọi người ai cũng đã ghét tôi rồi. Chỉ vì tôi ra đời dưới ngôi sao xấu, bởi vì cái màu da đen đúa không sao che đậy được của tôi. Tôi đâu có quyền được chọn màu da để sinh ra. Cả má tôi cũng không chọn được cho tôi. Nhà tôi nghèo lắm, ở ven bờ một con sông. Gia đình tôi gồm có 6 người, má và 5 chị em, chị 2, chị 3, chị 4, tôi rồi đến thằng em trai út. Mấy chị và em trai là da vàng, chỉ có tôi là đen thui mà thôi. Nhà tôi nghèo mạt rệp, cả căn nhà dột nát, không có cả cái bàn hay cái giường cái ghế. Một mình má đi mò ốc cả ngày để bán lấy tiền mua đồ ăn cho 6 miệng ăn. Mới 3-4 tuổi là tụi con nít đã ghét tôi.
Tôi tên Tí, họ Mai, là họ của má tôi. Vì ba bỏ má tôi từ khi má mới có bầu tôi. Tụi con nít cả đám cứ đi theo sau tôi hát nhạo là cút về Mỹ đi con Tí đen. Có đứa còn lấy que tre, vít cứt chim, cứt gà, rồi kêu cả bọn xúm lại đè tôi xuống, trét vô miệng tôi. Tới khi nào tôi lạy, tôi khóc thì nó mới tha tôi. 5-6 tuổi, má tôi cho tôi đi học với mấy chị học trường làng, nhưng tụi học trò khinh ghét la tôi lắm. Có lần tụi nó hè hội đồng tống một đống cứt gà vô miệng. Tôi không chống cự được nên nuốt vô họng. Nghe thúi ình và chua lét. Tôi ọe ra, tụi nó bóc nhét vô lại, tôi vùng vẫy la hét. Thấy tôi khóc dữ quá, mấy chị và em trai xúm lại binh, thì tụi nó đánh mấy chị. Vừa đánh tụi nó vừa chửi, đồ Mỹ đen không cha, cút về nước đen mà sống. Lần đó tôi chạy về khóc với má sưng cả mắt. Má cứ im lặng và rồi bà cho tôi nghỉ học luôn. Nhiều lúc tôi thèm được đi học, thèm được chơi chung bất cứ trò chơi nào với chúng bạn. Vậy mà đứa nào cũng chê là tôi đen, tôi dơ, tôi thúi, không ai thèm chơi với tôi. Tôi tủi thân lắm nên hỏi má. Má bảo là ba bỏ má từ lúc tôi chưa sinh ra nữa. Tôi ức lắm, hỏi lại, thế ba tên gì? Sao má không đi tìm? Má im lặng rồi má khóc. Tôi thương má quá và tôi ghét ba lắm. Tôi thề sẽ có một ngày tôi gặp ba và hỏi ba cho ra lẽ. Im lặng, chị đen tiếp. Tại ba mà giờ này tôi vẫn chưa biết đọc biết viết. Người ta nói là tôi mù chữ. Mắt tôi sáng mà, tôi thấy đường mà. Nhìn tờ báo thì tôi nhìn thấy hình, chứ không biết đọc. Rồi từ đó tôi thui thủi chơi một mình. Nhà nghèo quá làm gì có tiền mua đồ chơi. Nên tôi cứ quanh quẩn bên bờ biển mà lượm mấy cái vỏ ốc, hốt cát bỏ vô đó, rồi đổ đi, rồi lại hốt vào. Hễ có lượm được cái vỏ ốc nào đẹp đẹp, tôi để dành vô cái thùng giấy. Lâu ngày có nhiều, tôi đem ra ngắm một mình, thích lắm. Tôi nhớ có lần nọ tôi đem ra khoe con bạn, nó lại kêu mấy đứa khác tới coi, tôi khoái lắm, trong bụng chắc mẫn thế nào bọn nó cũng khen cho coi. Ai dè tự dưng thằng Tọc giật mạnh một cái, làm rách cái thùng giấy, rồi nó quăng tung tóe hết cả chục cái vỏ ốc của tôi ra biển. Tôi hoảng hốt giơ hai tay chụp lại nhưng không kịp, thế là mất hết đống vỏ ốc, gia tài mà tôi gom góp gần cả năm trời. Tôi đứng đó khóc ròng, cúi xuống nhìn thì chỉ còn sót lại trên cát một cái vỏ ốc to bằng nửa bàn tay, một bên màu đen còn nửa bên kia màu trắng. Tôi lật đật lượm lên, giấu vào túi áo. Đám trẻ xúm quanh la to, cút về Mỹ mà lượm vỏ ốc, ở đây không có thứ gì cho mày đâu, đồ da đen. Tôi tủi thân quá, chạy về nhà khóc với má, lần đó má cũng khóc. Hôm đó má nói, làm cái vỏ ốc mà còn sướng hơn má con mình. Bởi nó không biết buồn, không biết khóc. Nó tự do khi thì nằm trên cát, lúc lại nhập vào biển cả bao la. Còn má con mình suốt đời chỉ sống nhục nhã mãi ở đây thôi. Tôi quý cái vỏ ốc trắng đen này lắm, cứ lâu lâu đem ra nhìn, phần nửa màu đen, sao mà đen thủi đen thui giống da của tôi, còn bên kia màu trắng, lại óng ánh như có pha lê. Nhớ có lần má tôi dạy, con người ta giống như cái vỏ ốc này vậy á, có đen có trắng, có tốt có xấu. Da con dù có đen như bên này, nhưng con phải sống tốt, sao cho cuộc đời mình có ý nghĩa mà óng ánh như nửa bên kia. Rồi một hôm, bỗng dưng má nói, Tí đen ơi, đúng là trời thương má con mình sắp hết hạn khổ rồi. Thì ra là chính phủ nước của ba tôi, tức là chính phủ Mỹ á, cho nhà tôi đi theo diện con đen, con lai. Má và tôi mừng hơn bắt được vàng. Lúc vô phỏng vấn, tôi run quá nên cứ khóc, mà tay chân thì lạnh ngắt. Tôi cứ sợ ông Bill, là tên cái ông mà hỏi chuyện tôi, chuyện má tôi á, mà thấy tôi đen, tôi xấu, tôi hôi, tôi dơ, ổng không cho đi thì tôi phải ở đây suốt đời, tôi khổ lắm. Má tôi khóc, năn nỉ cô thông dịch viên xin ông Bill cho đi Mỹ. Lúc đó tôi nghe ai nói ở Mỹ sướng lắm, con nít thì được đi học, dù mình đen cũng không ai đánh mình, không ai nhét cứt vô miệng mình.
Khi đó chị hai và chị ba có chồng rồi, còn chị Tư và em trai thì chưa. Má định nếu được đi Mỹ rồi thì má sẽ nhờ người làm đơn xin chính phủ cho chị Tư và em tôi đi sau. Đêm trước hôm phỏng vấn, má lo quá, không ngủ được, mấy mẹ con cứ ngồi ôm nhau khóc cả đêm. Với gia đình tôi thì nước Mỹ là thiên đàng, chỉ tới Mỹ thì chúng tôi mới hết khổ. Khi ông Bill biết rằng chị Tư và em trai còn độc thân, ông nói, chiến tranh đã làm cho bà và các con cực khổ, nên nay vì nhân đạo, chúng tôi cho bà, cô con gái Lai và cả hai người con độc thân cùng đi để qua Mỹ đùm bọc nhau mà sống. Thế là cả nhà tôi khóc vì mừng quá, đến nỗi quên cả nói lời cảm ơn ông Bill. Đặt chân đến thiên đàng Mỹ, bốn má con tôi không biết một chữ tiếng Anh, nói không được câu nào mà đọc cũng rặn không ra, còn viết thì một chữ bẻ đôi cũng không biết. Một người quen cùng làng ngày xưa nhận ra má nên tìm giúp cho chúng tôi thuê một căn apartment nhỏ xíu, một phòng ngủ để cả nhà ở chung. Cả nhà tôi đi làm đủ thứ nghề nặng nhọc để đắp đổi qua ngày. Tôi còn nhớ lần thi vô quốc tịch, tôi lo quá chừng, cứ học thuộc lòng những câu hỏi như con vẹt, vì tôi có đọc và hiểu được chữ nào đâu. Thế là có một chị người Việt đọc cho tôi nghe các câu hỏi, rồi biểu tôi học cho thuộc. Hễ người ta hỏi câu nào thì trả lời y như đã thuộc. Vậy là may mắn ghê, tôi đậu. Khi họ hỏi tôi muốn có tên Mỹ không, hay vẫn muốn giữ cái tên Việt Nam là Tí Mai, tôi liền khóc. Không biết nói tiếng, tôi nhờ cô thông dịch nói giùm với ổng là tôi ghét cái tên Tí Đen, vì nó đen như màu da đen tôi, đen như tuổi thơ nghèo hèn của tôi. Ông Mỹ da trắng hỏi tôi muốn tên gì. Lúc đó tôi chỉ nhớ đến đứa cháu họ Sa, đi lính cho quân đội Mỹ. Có một lần về thăm má con tôi, nó nói lý do nó đi lính là vì nó muốn đền ơn chính phủ. Tôi nhớ mang máng nó có nói quân đội Mỹ gọi là Army gì đó thì phải. Thiệt tình khi đó tôi không biết chữ Army viết làm sao nữa, nên tôi nói đại với cô thông dịch là tôi muốn cảm ơn chính phủ Mỹ, cảm ơn ông Bill đã thương mà cho má con tôi đi, nên tôi muốn có tên Mỹ là Army, có nghĩa là quân đội. Tôi còn nhớ khi nghe tôi nói vậy thì cô này cười, dễ thương lắm, và cô viết tên tôi lên tờ giấy đưa cho ông Mỹ. Thế là passport của tôi có cái tên là Army Mai từ đó. Mãi sau này tôi mới biết là cô đã quên chữ R, vì quân đội viết là Army, nhưng sao lại có người nói với tôi là cô ta cố tình quên. Sau đó vài năm thì phát hiện ra má tôi bị có nước trong phổi. Bác sĩ sau khi hỏi cặn kẽ thì giải thích rằng do má tôi ngâm nước lạnh bà Hằng mấy chục năm liền khi đi mò ốc, cho nên bây giờ phổi má yếu lắm. Mấy chị em tôi sợ quá, đứa nào cũng đi làm quần quật mà sao không đủ tiền mua thuốc cho má. May mà trời thương, nên lại có người hàng xóm ngày xưa biết chuyện, bảo chị em tôi qua Cali ở đi thì khí hậu ấm sẽ tốt hơn cho sức khỏe của má. Nhưng tiền đâu mà mua vé máy bay. Thế là cô anh bảo, khi xưa lúc chồng cô mới chết, cô một mình với con nhỏ sức khỏe yếu nên không sao ngâm nước nổi, nhờ má cho cô bữa bịch ốc, khi thì mấy con tôm mà sống qua ngày, nên cô muốn đền ơn má tôi bằng cách mua 4 vé máy bay cho chúng tôi qua Cali. Cô cũng đã thuê sẵn một apartment nhỏ. Cô anh đó đã trả tiền trước 1 tháng tiền nhà cho má con tôi. Thế là cả nhà kéo nhau qua Cali. Ở cả tháng trời không ai xin được việc làm. Khi chỉ còn vài ngày là hết tháng, trời ơi tụi tôi lo lắm, vì tiền đâu để trả cho tiền tháng tới. Gọi phone cho cô anh thì cô và gia đình đi đâu rồi nên không sao liên lạc được. Một buổi tối trước ngày Giáng sinh, mấy má con đang đứng đón xe buýt về nhà. Trời lại lạnh, bụng ai cũng đói, nên không còn sức để mà đi, cứ đứng mà run. Chúng tôi thấy nhiều người đi vào một nhà thờ nhỏ. Vì lạnh quá nên chúng tôi cũng đi vô đại, định tìm một chỗ trú cho ấm một chút rồi sẽ về. Đó là buổi tối đánh dấu bước ngoặt lớn trong cuộc đời chúng tôi. Trên kia, mục sư Bảo đang giải về tình yêu của Chúa. Ông nói Chúa luôn dang rộng vòng tay yêu thương cho mọi người. Có lẽ lúc ấy vì quá buồn, mệt mỏi và tủi thân nên bốn má con tôi đứng khóc ròng.
Một người đàn bà bước lại hỏi thăm, sau này tôi mới biết được bà là vợ của mục sư Bảo. Má con tôi thật lòng kể lại hết. Vợ chồng mục sư cùng một vài cô chú ở nhà thờ thấy tội nghiệp nên chở giùm mấy má con tôi về nhà. Rồi hôm sau người ta đem đồ đến cho, nào bàn ghế, quần áo, tiền bạc, thức ăn. Rồi đích thân vợ chồng mục sư giúp điền đơn giùm cho má con tôi để xin tiền bệnh, tiền trợ cấp. Cũng chính nhờ sự động viên, nâng đỡ cả về vật chất lẫn tinh thần mà má con tôi mới sống nổi qua ngày. Và từ đó chúng tôi đi nhà thờ mỗi Chủ nhật để cảm ơn Chúa, cầu nguyện cho má mau hết bệnh, cầu nguyện cho mấy chị em có công ăn việc làm. Các cô chú ở trong nhà thờ đối xử rất tốt với tôi, không ai nhìn màu da tôi mà khinh hết á. Tôi vui lắm khi mọi người cứ kêu là Ami, đến phụ cô làm cái này, Ami ăn chút gì cho có sức rồi hẳn làm chứ cháu. Và tôi biết là ở nơi nào có Chúa thì tôi là có tình thương. Vì mang ơn vợ chồng mục sư Bảo và các cô chú trong nhà thờ nên mấy chị em tôi tình nguyện làm bất cứ việc gì khi nhà thờ cần. Tiền thì không có nên chúng tôi đóng góp bằng công sức và thời gian. Tôi không bao giờ buồn vì công việc mình làm hết. Mà cầu tiêu ở Mỹ sạch sẽ lắm kìa, không có dơ, không có thối như mấy đống cứt gà mà hồi nhỏ tôi phải nuốt đâu. Tôi vui lắm dù công việc có cực nhọc đến cách mấy, vì tôi biết mình làm là để đền đáp công ơn Chúa. Và rồi một ngày Chúa gọi má tôi về với Ngài. Bà chết khi trong túi mấy chị em cộng lại hết vẫn chưa được một đồng. Lúc còn sống, má cứ ước có tiền về Việt Nam thăm chị hai, chị ba và các cháu. Vậy mà mơ ước chưa thành thì má tôi đã ra đi. Tôi còn nhớ lúc biết mình sẽ không qua khỏi, má có nói với chị em tôi, ngày xưa má cứ ao ước cả nhà mình qua đến được thiên đàng. Nhưng nếu má mà có mất thì mấy con ráng lo cho má về Việt Nam mà chôn cất. Dù gì nằm bên bờ sông ngày xưa với mấy con ốc, má vẫn thấy ấm lòng hơn. Thế là cả nhà ai cũng đều biết ước nguyện cuối cùng của má là được chôn nơi miền quê cha đất tổ. Mà đào đâu ra tiền để chở xác má về Việt Nam? Tụi tôi chỉ biết khóc vì không mua nổi một quan tài cho má. Vợ chồng mục sư Bảo biết rõ được ước nguyện của má nên tối nào mục sư cũng lên đài kêu gọi mọi người giúp một tay. Đêm nào mấy chị em cũng ngồi trên đài với mục sư Bảo và tụi tôi cứ khóc thương má. Mang ơn vợ chồng mục sư Bảo và tất cả mọi người hảo tâm. Nhiều người mang tiền đến tận nhà giúp. Cuối cùng quyên góp được 16.000 đồng. Cả một gia tài mà mấy chị em tôi không bao giờ dám mơ tới. Phải 16.000 đồng lận đó chị. Con số này suốt đời tôi không thể nào quên. Đó là công ơn của hàng trăm người, mà nhiều nhất là của vợ chồng mục sư Bảo và bác sĩ Nguyễn Hùng. Anh Tuấn ở nhà Hoàng biết hoàn cảnh nhà tôi nên anh bớt cho 2.000 tiền chi phí chuyên chở xác má về Việt Nam. Em trai tôi được mua vé đi cùng về Việt Nam với má, rồi số tiền còn lại thì mục sư đưa cho em tôi về mua đất lo chôn cất má. Thế là cuối cùng má cũng được về yên nghỉ vĩnh viễn bên vùng biển ngày nào với những con ốc nhỏ ngày xưa. Tạ ơn Chúa, tạ ơn những tấm lòng. Hôm đưa em trai ra phi trường, tôi đưa nó gói giấy, trong đó có cái vỏ ốc trắng đen. Tôi dặn nó nhớ thảy xuống huyệt khi chôn má. Nó không chịu, nó hỏi lại, chị quý nó lắm mà. Tôi gật đầu, nhưng tôi biết má thích biển và đặc biệt là cái vỏ ốc này. Má cũng quý nó như tôi. Lời má dạy tôi ghi nhớ. Tôi không có tiền, không có gì tặng má. Thì thôi tôi tặng má tôi cái vỏ ốc này. Má mang theo mà về với Chúa. Mong má nói với Ngài rằng con tí đen vẫn luôn luôn cố gắng sống tốt, sao cho cuộc đời đẹp và có ý nghĩa như lửa trắng óng ánh bên kia của vỏ ốc. Chị Ami ngừng kể. Tôi im lặng vì tôi biết có nói gì cũng sẽ là rất thừa thãi vào giây phút này. Bất chợt chị nói, tôi không biết tên ba tôi. Phải chi tôi được gặp lại ông Bill năm nào phỏng vấn, có thể tôi nhờ ổng tìm ra ba tôi. Thế chị mong gặp lại ba chị à? Chị không giận ba chị sao? Ngày xưa tôi ghét ba tôi lắm chứ, nhưng Chúa dạy rằng mình phải biết tha thứ và yêu thương. Tôi chỉ mong gặp ba để nhìn ông và kêu một tiếng ba một lần trong đời.
Ngừng một chút, rồi chị tiếp. Và tôi sẽ nói rằng ba đã làm má khổ và con buồn, vậy thôi. Gió ngoài trời lành lạnh, báo hiệu một mùa Giáng sinh nữa lại sắp đến. Tôi hỏi, năm nay Giáng sinh chị sẽ làm gì? Chị Amy buồn buồn đáp, thì tôi cũng đến nhà thờ dọn nhà cầu, khiêng bàn ghế, lau chùi các phòng, dự thánh lễ rồi về nhà, nhớ má. Má mới mất năm ngoái thôi, nên tôi nhớ bả lắm, nhớ cả cái vỏ ốc trắng đen ngày xưa. Rồi chị lại tiếp, năm nào tôi cũng đâu có tiền mà mua gì dâng tặng nhà thờ, hay tặng vợ chồng mục sư, người mà gia đình tôi mang ơn cả đời, nên tôi chỉ biết cầu nguyện cho mọi người. Nhiều lúc tôi buồn lắm, vì không năm nào có tiền mua món quà gì dâng Chúa. Những gì chị làm, chắc chắn Ngài sẽ biết mà. Tôi tin chắc là thời gian, công sức và tấm lòng của chị sẽ là một trong những món quà mà Ngài ưng ý nhất. Chị Amy chỉ cười không nói. Tự dưng chị hỏi, khi nào cuộc đời tôi đăng lên báo, chị cho tôi xin 3 tờ được không? Được chứ, tôi đáp ngay. Tôi sẽ mang biếu vợ chồng mục sư Bảo 1 tờ, bác sĩ Nguyễn Hùng 1 tờ, còn 1 tờ tôi sẽ nhờ ai đó đọc cho tôi nghe, tại tôi không biết chữ. Rồi thì tôi sẽ giữ nó mãi suốt đời. Phải chi má tôi còn sống, nghe đọc tờ báo này chắc má tôi vui lắm. Chị Amy nhờ tôi gửi bài viết này kính tặng vợ chồng mục sư Nguyễn Xuân Bảo, bác sĩ Nguyễn Hùng cùng tất cả những tấm lòng nơi thánh đường Sài Gòn. Chị nói, đây là món quà từ trái tim chị dâng tặng mọi người nhân mùa lễ Giáng sinh. Trước khi chia tay, tôi hứa sẽ mang tặng chị Amy 3 tờ báo và sẽ đọc cho chị nghe. Chị nói, cảm ơn người đẹp. Tôi ngượng ngùng. Chị đừng gọi tôi là người đẹp, kỳ lắm. Amy đáp, đẹp chứ, bởi vì chị trắng hơn tôi. Tôi quay đi, chạnh cả lòng. Nhìn xuống làn da mình, tôi tự hỏi, cuộc đời này có được bao người thật sự trắng da hơn chị? Tác phẩm Người con lai và chiếc vỏ ốc xin được phép dừng lại ở đây. Chân thành cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Hẹn gặp lại cả nhà vào lúc 6 giờ sáng trên kênh Cô Khanh Đọc Truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.